Patrick Lee Giang hóa người hùng, Thái Lan bất lực, Ronaldo hay Messi cũng phải bó tay. Không phải Hai Long, không phải Quang Hải, người khiến Thái Lan bất lực trong đêm Rajamangala lại là cái tên đứng ở vị trí cuối cùng trên sân, Patrick Lee Giang. Việt Nam thắng Thái Lan 2-0 ngay trên sân khách, nhưng nếu chỉ nhìn vào bảng tỷ số, rất dễ bỏ qua một sự thật. Có những thời điểm đội tuyển Việt Nam phải chịu sức ép cực lớn, và nếu không có Patrick trong khung thành, trận đấu hoàn toàn có thể rẽ sang hướng khác. Chính huấn luyện viên Kim Sang-sik sau trận thừa nhận rằng nếu Patrick không xuất sắc, Việt Nam có thể đã phải nhận tới 3 bàn thua. Và rồi ông còn nhắc lại lời huấn luyện viên thủ môn Lee Won-jae rằng với phong độ hiện tại, ngay cả Ronaldo hay Messi có tung cú sút, Patrick cũng không hề nao núng. Một câu nói nghe rất mạnh, nhưng sau những gì thủ môn Việt kiều thể hiện tại Rajamangala, người hâm mộ có lý do để hiểu vì sao ban huấn luyện lại tự tin đến như vậy. Ngay từ những phút đầu tiên, Patrick đã phải đối mặt với một trận đấu không hề dễ dàng. Thái Lan được chơi trên sân nhà, khán giả liên tục tạo sức ép và đội chủ nhà chủ động đẩy cao đội hình. Việt Nam không kiểm soát hoàn toàn thế trận, nhiều thời điểm phải lùi sâu chống đỡ. Điều đó khiến khung thành Patrick liên tục nằm trong trạng thái báo động. Nhưng cũng chính trong những trận đấu như vậy, bản lĩnh của một thủ môn mới được nhìn thấy rõ nhất. Phút 36, Yosakon Burafa có bóng trong vòng cấm, rồi tung cú sút rất căng bằng chân trái. Bóng đi về phía góc cao khung thành, chỉ cần Patrick chậm một nhịp, Việt Nam có thể đã thủng lưới. Nhưng thủ môn Việt Nam phản ứng cực nhanh, bay người đấm bóng cứu thua. Một pha bóng có thể không được nhớ lâu bằng bàn thắng, nhưng giá trị của nó là rất lớn. Nếu Thái Lan mở tỷ số trên sân nhà, toàn bộ cục diện có thể thay đổi. Khán giả Rajamangala sẽ bùng nổ, còn Việt Nam buộc phải chơi theo cách hoàn toàn khác. Patrick đã giữ tỷ số 0-0 cho đến khi Việt Nam tìm thấy thời cơ. Sau giờ nghỉ, đội bóng của Kim Sang-sik chơi chủ động hơn và bắt đầu tận dụng được những khoảng trống của đối phương. Phút 62, Hai Long mở tỷ số. Chỉ vài phút sau, Quang Hải nhân đôi cách biệt, từ chỗ phải chống đỡ, Việt Nam bất ngờ dẫn 2-0 ngay trên sân khách. Nhưng đó chưa phải lúc Patrick được phép thảnh thơi. Thái Lan buộc phải dâng cao tìm bàn gỡ. Và khi đội chủ nhà bắt đầu tấn công với tất cả những gì còn lại, Patrick tiếp tục trở thành chốt chặn cuối cùng. Phút 71, Austin tung cú sút từ trung lộ, bóng đi xuyên qua hàng loạt cầu thủ và hướng thẳng về phía khung thành. Patrick một lần nữa đổ người chính xác, cản phá thành công. Nếu pha bóng này đi vào lưới, tỷ số sẽ là 1-2 và trận đấu lập tức nóng trở lại. Thái Lan có thêm niềm tin, khán giả có thêm hy vọng và áp lực sẽ quay ngược về phía Việt Nam, nhưng Patrick không cho điều đó xảy ra. Nếu pha cứu thua phút 36 giúp Việt Nam không bị dẫn trước, thì pha cứu thua phút 71 giúp Việt Nam không cho Thái Lan sống lại. Hai thời điểm khác nhau, nhưng cùng cho thấy điều quan trọng nhất ở một thủ môn, không chỉ cứu được bóng, mà phải cứu đúng lúc. Và đó cũng là lý do sau trận, Patrick Lee Giang được trao danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận. Hai Long ghi bàn, Quang Hải ghi bàn, nhưng người được vinh danh lại là thủ môn. Điều này nói lên rất nhiều về diễn biến thực tế trên sân. Việt Nam không thắng vì đã áp đảo Thái Lan trong suốt 90 phút. Việt Nam thắng vì biết chịu đựng, biết chờ đợi, biết tận dụng cơ hội và có một thủ môn đủ chắc chắn để bảo vệ thành quả. Theo thống kê được truyền thông trong nước nhắc tới, Patrick có tới 6 pha cứu thua quan trọng. Những con số này giúp lý giải tại sao anh lại trở thành nhân vật nổi bật nhất trận. Trong bóng đá, người ta thường nhớ người ghi bàn, nhưng một trận chung kết sân khách đôi khi lại được quyết định bởi người ngăn bàn thua. Nếu Hai Long và Quang Hải tạo ra khoảng cách, Patrick là người giữ khoảng cách ấy. Đây cũng là lúc phát biểu của Kim Sang-sik trở nên đáng chú ý. Huấn luyện viên trưởng Việt Nam không chỉ khen Patrick chơi tốt, ông thẳng thắn thừa nhận rằng nếu không có màn trình diễn của thủ môn này, Việt Nam có thể đã phải nhận tới 3 bàn thua. Câu nói đó cho thấy Kim Sang-sik hiểu rất rõ những gì đã diễn ra trên sân. Ông biết Thái Lan có cơ hội, ông biết Việt Nam có những thời điểm phải chịu sức ép, và ông biết chiến thắng 2-0 không chỉ đến từ hai khoảnh khắc của Hai Long và Quang Hải. Chiến thuật của Kim Sang-sik cũng cần một người đủ bản lĩnh trong khung thành. Việt Nam chấp nhận để Thái Lan có bóng và không nhất thiết phải lao lên tấn công bằng mọi giá. Đội bóng áo đỏ kiên nhẫn phòng ngự, chờ thời cơ và tận dụng những khoảnh khắc quyết định. Nhưng cách chơi đó chỉ hiệu quả khi hàng thủ đủ chắc chắn và thủ môn không mắc sai lầm. Patrick đã đáp ứng đúng yêu cầu đó. Sau khi nói về màn trình diễn của Patrick, Kim Sang-sik còn nhắc đến huấn luyện viên thủ môn Lee Won-jae và một lời ví von đặc biệt. Theo Kim, Lee Won-jae từng nói rằng với phong độ hiện tại, ngay cả Ronaldo hay Messi có tung cú sút thì Patrick cũng không hề nao núng. Ronaldo và Messi là hai cái tên gần như không cần giới thiệu. Việc họ được nhắc đến bên cạnh một thủ môn Việt Nam lập tức tạo ra sự chú ý. Nhưng cần hiểu đúng, đây là một lời ví von về sự tự tin và phong độ, chứ không phải tuyên bố Patrick giỏi hơn Ronaldo hay Messi. Không có cuộc đối đầu thực tế nào giữa họ. Điều khiến câu nói ấy trở nên thú vị là nó xuất hiện ngay sau một màn trình diễn thực sự thuyết phục. Nếu Patrick mắc sai lầm, câu nói đó sẽ rất dễ trở thành trò đùa. Nhưng anh đã giữ sạch lưới, có nhiều pha cứu thua quan trọng, được bầu là cầu thủ xuất sắc nhất trận và cùng Việt Nam giành chiến thắng 2-0. Chính màn trình diễn trên sân khiến lời ví von bên ngoài sân có thêm sức nặng. Tuy nhiên, cũng cần nhìn chiến thắng này thật tỉnh táo.
Việt Nam thắng 2-0 không có nghĩa Việt Nam hoàn toàn áp đảo Thái Lan. Đây là điều người hâm mộ không nên bỏ qua. Thái Lan vẫn tạo ra sức ép, vẫn có những cơ hội nguy hiểm và vẫn có những thời điểm khiến hàng phòng ngự Việt Nam phải căng mình chống đỡ. Nếu Thái Lan không tạo ra cơ hội, Patrick cũng không thể trở thành người hùng. Nói cách khác, chính việc Việt Nam phải chịu sức ép mới làm nổi bật giá trị của Patrick. Một thủ môn ít phải làm việc rất khó trở thành cầu thủ xuất sắc nhất trận. Nhưng một thủ môn liên tục phải đối mặt với những tình huống nguy hiểm, cứu thua đúng thời điểm và cuối cùng giữ sạch lưới trong chiến thắng 2-0, đó lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Đêm Rajamangala, Patrick đã chứng minh giá trị của một thủ môn đôi khi không nằm ở số lần anh chạm bóng, mà nằm ở thời điểm anh buộc phải chạm vào quả bóng. Một pha cứu thua ở phút 36 giúp Việt Nam không bị dẫn trước. Một pha cứu thua ở phút 71 ngăn Thái Lan rút ngắn cách biệt. Hai tình huống ấy không xuất hiện trên bảng tỷ số, nhưng lại góp phần quyết định bảng tỷ số. Và đó có lẽ là điều khiến chiến thắng 2-0 của Việt Nam trở nên đáng nhớ. Hai Long tạo ra lợi thế, Quang Hải nhân đôi lợi thế, Patrick bảo vệ tất cả những gì Việt Nam có được. Không cần ghi bàn anh vẫn có thể trở thành người hùng. Không cần một khoảnh khắc hào nhoáng, anh vẫn có thể khiến cả sân Rajamangala phải im lặng. Và quan trọng nhất, Patrick cho thấy anh có thể chịu được sức ép trong một trận đấu mà mỗi sai lầm đều có thể phải trả giá. Nhưng câu chuyện chưa kết thúc. Việt Nam đang có lợi thế 2-0, song chiếc cúp vẫn chưa nằm trong tay thầy trò Kim Sang-sik. Phía trước còn 90 phút tại Mỹ Đình, và đó có thể là một trận đấu hoàn toàn khác. Thái Lan sẽ không còn lý do để chơi thận trọng, họ buộc phải tấn công, phải tìm bàn thắng, và càng về cuối trận càng phải mạo hiểm. Điều đó đồng nghĩa sức ép lên khung thành Việt Nam sẽ lớn hơn rất nhiều. Một bàn thắng sớm tại Mỹ Đình có thể khiến mọi thứ đảo chiều, và đó cũng là lúc Patrick Lê Giang một lần nữa phải chứng minh bản lĩnh của mình. Nhưng sau những gì đã diễn ra tại Rajamangala, có một điều người hâm mộ Việt Nam hoàn toàn có thể kỳ vọng. Patrick không còn là một cái tên đứng trong khung thành chỉ để hoàn thành nhiệm vụ. Anh đã trở thành một trong những nhân vật quan trọng nhất của chiến thắng 2-0. Hai Long và Quang Hải đưa Việt Nam đến với lợi thế, nhưng Patrick là người giữ lợi thế ấy ở lại. Câu nói của Kim Sang-sik về Ronaldo hay Messi có thể chỉ là một phép ví von, nhưng sự tự tin mà Patrick thể hiện trên sân lại hoàn toàn có thật. Đó là sự tự tin của một thủ môn biết rằng phía trước mình là hàng vạn khán giả đối phương, là những cú sút nguy hiểm và là một trận đấu mà chỉ một khoảnh khắc mất tập trung cũng có thể khiến mọi thứ sụp đổ, nhưng anh vẫn đứng vững. Và có lẽ đó mới là điều đáng nhớ nhất về Patrick Lê Giang trong đêm Rajamangala. Từ một thủ môn phải kiên nhẫn chờ đợi cơ hội khoác áo đội tuyển, anh bước vào một trận đấu lớn và biến cơ hội ấy thành màn trình diễn khiến cả Đông Nam Á phải nhắc tên. Không phải bằng những bàn thắng mà bằng những pha cứu thua, không phải bằng những khoảnh khắc ăn mừng mà bằng sự bình tĩnh trong những thời điểm cả đội cần anh nhất. Nhưng Rajamangala mới chỉ là chương đầu tiên. Phía trước vẫn còn 90 phút tại Mỹ Đình. Thái Lan sẽ không còn gì để mất. Họ sẽ tấn công, sẽ gây sức ép và sẽ tìm mọi cách để kéo Việt Nam trở lại cuộc chơi. Còn Patrick sẽ đứng đó một lần nữa trước khung thành Việt Nam. Patrick Lê Giang đã khóa chặt Rajamangala. Bây giờ anh cùng Việt Nam phải bảo vệ Mỹ Đình. Và nếu tiếng còi cuối cùng vang lên với chiếc cúp thuộc về Việt Nam, có lẽ người ta sẽ không chỉ nhớ Patrick vì anh đã cứu bao nhiêu bàn thua, mà sẽ nhớ một hình ảnh đơn giản hơn. Khi Thái Lan gây sức ép dữ dội nhất, khi cả Việt Nam cần một người đứng vững nhất, Patrick Lê Giang đã không gục ngã.